Trong suốt cuộc đời, thầy cô luôn là người dõi theo mỗi bước chúng ta đi. Cho dù có thành công hay thất bại, thầy cô vẫn luôn động viên chúng ta, chỉ bảo cho chúng ta những điều hay lẽ phải, là chốn tìm về trong ký ức tuổi thơ. Mùa xuân mới cho người nụ cười, trong sắc màu